quý vị các bạn xem cây ớt rồi. Chúc nó cho nó sắp ra để hái nha. Cho nó hái xem nó ăn như nào. Cái ớt này mà cho sắp hái nó ăn thì đó, rất là đẹp, trái rất là nhiều. Ớt này ớt. Chào quý vị nha, để cho quý vị xem cái ớt nhà mình. Nó đang sắp này cho nó chơi. Từ từ xem cái ớt. Từ từ vào. Trái quá trời luôn. Quá trời trái luôn. Trái đã luôn nha. Lớn luôn. Lớn luôn rồi, còn sắp không. Đừng cắm nhà mà cắm ăn lớt luôn, cho ăn lớt. Chết rồi. Đói rồi, ăn rồi. Đó ớt luôn. Trời. Đây. Ngồi đây ăn ớt. Cho này nó ăn ớt. Ớt đi con. Rồi, hái ớt ăn luôn. Ớt ăn luôn. Đó. Ăn đi. Đâu rồi? Cái ớt đâu rồi? Cái ớt đâu? Ra là cắn cùng đu hết á. Không cắn cùng lùm nha. Cắn cùng lùm nha. Để ra đây. Đây đây. Rồi, bắt giới thiệu vị cái ớt này. Đây này, trái này vừa nó ra sóc ra luôn. Cắn vào đây chắc là nó cay quá đâu ngoan. Đây kìa, ngon kìa. Trời ra nó phá cây á. Đây, xem cái ớt này. Đó, ớt này là ớt ngà voi nha quý vị. Nó chín màu gì đây? Nó đưa con sóc ra cái là nó cắn mất tiêu luôn. Cắn mà nó cay quá là nó bỏ luôn. Đó, đây là cây ớt nhà Ngọc Lâm đây. Cho ra cho sóc mà nó cắn, sóc nó cắn ra nó cuối cùng ăn được cái mẩu này thôi, nên nó đi phá đó. Đây này, đi xem cho nó đi xem nó phá này. Đó, thấy chưa, phá này, đi phá này. Đó, tưởng là nó phá, bây giờ nó đang muốn kiếm vợ nên nó phá vậy á. Đấy, đây là gì này, sợ thôi, sợ phá. Đó, nghe chưa? Đó. Nó ra ngoài nó phá. Đấy, nó nớt đi. Cái cây nè, ăn đi. Đấy. Đó. Cái cây đó. Không ăn. Cái cây này. Cây này. Cây này. Bẻ cây à? Đấy nhờ. Đấy chú nhờ. Đấy. Phá. Ăn đi. Ăn đi. Cay chưa? Thì hái ớt rồi. Bớt.
tụm lưới hái mới hái á, mày ăn không? Rồi. Ớt nè, nha. Ớt cũng ăn, gặp nè. Đúng rồi. Chanh nhau đi. Chanh nhau. Bắt đầu cắn, cắn hơi cay. Cay chưa? Nó tưởng trái cây nó dành nhau nhưng mà thực ra trái cây này trái cay cho nên nó không ăn. Cắn nổ cái đi. Cắn tay, đâu rồi? Đó, cắn đi. Đó nhận. Lên đi. Đây chơi không? Chơi. Đây. Im ạ, à, không có dãy nha. Đấy, im nha, im nha, ngồi im. Ăn móng tay à? Ăn đi. Con ra ăn ớt với con kia. Kia nó ăn ớt ngon lành nhỉ. Ớt ngon lành luôn. Thì hay hết đâu. Ngứa lắm à. Rồi. Húp ơi. Húp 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 hú